Lệnh của Thẩm Vương, phong tỏa biên giới, không để lọt ai. Bệ hạ, mau đi theo mật đạo. Phản quân phá thành rồi, nếu trẫm rút lui thì Giang Sơn này sẽ thực sự diệt vong. Trẫm vẫn chưa chết, kẻ nào dám xông vào. Hoàng đế trúng tiễn rồi. Hoàng đế chết rồi. Độc, Nhị thiếu, cậu không được cử động đâu. Người đâu? Thẩm Nhị thiếu, cậu vừa tỉnh, không được xuống giường đâu, hộ giá. A Cận, Giang Sơn này giao cho con. Giao cho con rồi, phụ hoàng. Con cuối cùng cũng tỉnh rồi. Tiểu Cận, A Cận đừng sợ. Con là hoàng đế, cũng là con ngoan của mẫu hậu, mẫu hậu. Tiểu Cận, tỉnh rồi sao lại rút kim ra? A Cận, lùi ra sau, chỉ cần Hoàng huynh còn sống, không ai dám đụng vào đệ. Hoàng huynh. Bác sĩ Lý, Thẩm tổng, Nhị thiếu gia vừa tỉnh, đầu lại từng bị va đập, có thể bị rối loạn nhận thức tạm thời. Đây không phải tạm thời đâu. Nó nhận vơ cả nhà thành hoàng thân quốc thích rồi. Thẩm Yến, con đừng kích động em nữa. Mẹ, là nó gọi con là hoàng. Em nó vừa tỉnh, đầu óc còn lú. Con nhường em một chút thì sao? Nhường ư, nó mà gọi nữa khéo bố đăng cơ luôn đấy. Thẩm Yến. À. Không phải Tiêu Cận, là Thẩm Cận, Nhị thiếu gia. Để tôi kiểm tra nhé, to gan. Dám dùng yêu khí nhìn lén Long Nhan. Tiểu Cận, đây là bác sĩ, không phải người xấu đâu. Thái y cũng na ná vậy. Nhị thiếu, cậu nhìn ngón tay tôi này, trẫm đang nhìn. Thẩm đồng, Thẩm phu nhân, Thẩm tổng, chỉ số cơ thể của nhị thiếu tạm thời ổn định. Va đập ở đầu gây ra rối loạn nhận thức. Mấy ngày này cố gắng đừng kích động cậu ấy. Được được, chúng tôi sẽ không kích động. Giá cổ phiếu tập đoàn Thẩm thị đang biến động. Liệu cuộc liên hôn Lục Thẩm có thay đổi, thu hút sự chú ý? Sao vật này nhốt được người sống mà? Yêu tinh à? Không phải. Sao người bên trong lại nói được là phát sóng? Hừ, yêu thuật. Khoa học đấy, triều đại của các người. Yêu thuật đúng là hoành hành thật. Thẩm tổng, nghe nói Thẩm nhị thiếu tỉnh rồi. Vậy tiệc tối nay chắc đến dự được nhỉ? Em ấy vừa tỉnh, không tiện tham dự đâu. Thẩm tổng, thế thì không hay lắm. Hôn ước của em gái tôi và Thẩm vẫn nên gặp mặt nói cho rõ ràng. Các trưởng bối trong giới đều đến cả rồi, nếu không tới, e là người ngoài lại nghĩ Thẩm gia sợ thua. Lục Tử Hằng, Tiểu Cận vừa bị tai nạn. Lục gia các người nhất quyết phải từ hôn tối nay sao? Thẩm tổng đùa rồi, chúng tôi chỉ muốn từ hôn êm đẹp thôi. Tiểu Cận mới vừa tỉnh, thế mà họ nằng nặc đòi từ hôn ngay tối nay. Đây đâu phải từ hôn, là muốn giẫm nát mặt mũi Thẩm gia thì có. Lục gia năm đó nhờ Thẩm gia mới phất lên, giờ Thẩm thị vừa gặp chút rắc rối, bọn họ đã cuống cuồng rũ sạch quan hệ. Để con đi xử lý. Vậy còn Tiểu Cận, em ấy không đi. Từ hôn không liên quan đến em, giờ em chỉ cần nghỉ ngơi thôi. Ai từ hôn? Lục gia. Lục gia là phiên quốc nào? Không phải phiên quốc, là đối tác làm chịu ân huệ của Thẩm gia. Thấy Thẩm gia gặp nạn liền xé bỏ khế ước. To gan thật. Tiểu Cận, em đừng làm loạn. Hoàng huynh, đừng gọi anh như thế. Người ta đã đánh tới tận cửa Thẩm gia rồi, huynh lại muốn đóng cửa nhẫn nhịn sao? Từ hôn thì được, nhưng làm nhục Thẩm gia thì tuyệt đối không. Em có biết mình đang nói gì không đấy? Trẫm rất tỉnh táo. Câu này vốn đã chẳng tỉnh táo chút nào rồi. Tiểu Yến, giờ không phải lúc gậy mạnh đâu. Phụ hoàng yên tâm. Gọi là ba, phụ, ba. Tiểu Cận biết gọi ba rồi kìa, chứng tỏ em nó đang dần hồi phục. Mẹ, đây không phải hồi phục, đây là lỗi cập nhật hệ thống thì có. Con bớt nói vài câu đi. Thay y phục. Em nói cái gì? Thay y phục cho trẫm. Ở đây không phải hoàng cung.
Thế thì bảo người lấy quần áo đây. Mau lấy quần áo cho Tiểu Cận. Mẹ định cho em ấy đi thật à? Bác sĩ nói không được kích động nó mà. Giờ rốt cuộc là ai kích động ai đây? Tối nay có 3 quy tắc. Thứ nhất, không được chủ động đánh người. Nếu có kẻ phạm thượng thì sao? Báo cảnh sát, báo quan. Gần giống vậy. Thứ hai, không được nói chém đầu, chu di cửu tộc, lôi ra ngoài. Thế thì nói gì? Mời luật sư. Người của hình bộ à? Cũng tương tự thế. Thứ ba, không được ngồi bàn tiệc chính. Tại sao? Vì đó không phải yến tiệc của em. Sẽ nhanh chóng thành của trẫm thôi. Sao mình có dự cảm không lành thế này? Đây là vật gì? Xe ô tô. Không có ngựa kéo. Lại có thể tự chạy. Nó có động cơ. Trẫm hiểu rồi. Là thiết mã. Em thích gọi vậy cũng được. Sợ sao? 12 tuổi trẫm đã cưỡi ngựa ra trận. Lẽ nào lại sợ con thiết mã còn thế? Em bám chặt dây an toàn làm gì? Đây là cương ngựa. Sao thế, mẹ? Mẹ không sao. Con tỉnh lại là tốt rồi. Người Thẩm gia dám vác mặt đến thật à? Nghe nói Thẩm nhị thiếu đụng hỏng não rồi mà. Tối nay chắc chắn có kịch hay để xem rồi. Sao cảm giác không giống trước đây nhỉ? Vẫn là gương mặt đó, nhưng ánh mắt sao đáng sợ thế? Nhớ kỹ, không được gây chuyện. Hoàng huynh yên tâm. Em gọi vậy anh càng không yên tâm. Thẩm tổng, Thẩm nhị thiếu. Không ngờ mọi người đến thật. Tình hình tối nay đối với Thẩm nhị thiếu có lẽ hơi khó coi đấy. Mạnh lên. Ồ. Đêm từ hôn bắt đầu rồi. Thẩm nhị thiếu, bữa tiệc hôm nay là để Lục gia và Thẩm gia làm rõ chuyện hôn ước. Cậu ngồi ở đó e là không thích hợp đâu. Thẩm Ấn, đứng lên. Vì sao? Đây là ghế chủ tọa của Lục gia. Từ hôn là do các người đề nghị. Đương nhiên, dù cho các người có mời trẫm đến, thì ghế chủ tọa trẫm cũng không ngồi được sao? Biết ngay cậu ta hễ mở miệng là không ai đỡ nổi mà. Thẩm Ấn, cậu cứ phải làm loạn thế này sao? Cô muốn từ hôn. Được thôi. Các vị trưởng bối đều ở đây. Hôm nay tôi cũng không muốn nói khó nghe. Tôi và Thẩm Ấn vốn dĩ không hề hợp. Anh ta bất tài vô dụng, bốc đồng tùy hứng. Hễ có chuyện là chỉ biết cáu kỉnh. Hôn ước như thế này, tôi không thể nào tiếp tục được. Lục tiểu thư nói cũng không sai. Thẩm nhị thiếu trước đây quả thực không ra hồn. Thẩm gia hiện tại lại gặp chuyện. Lục gia muốn từ hôn cũng bình thường. Từ hôn, trẫm chuẩn tấu. Thẩm Ấn, bớt bày ra cái thái độ đó đi. Không đến lượt cậu từ hôn đâu. Thẩm nhị thiếu nghĩ thông suốt là tốt nhất. Đây là thỏa thuận từ hôn. Chỉ cần Thẩm nhị thiếu ký tên, từ hôm nay trở đi, hôn ước Lục Thẩm hai nhà chính thức hủy bỏ. Thẩm tổng, người bị từ hôn hôm nay là Thẩm nhị thiếu. Cũng nên để cậu ấy tự xem chứ. Nhìn phản ứng này của các người, chắc chắn có mưu mô, khế ước này có vấn đề. Thẩm nhị thiếu, cậu xem có hiểu không? Hoàng huynh, gọi người của hình bộ đến đây. Đã bảo gọi là luật sư rồi cơ mà. Cố Minh Nguyệt, đại tiểu thư học luật của Cố gia sao cũng ở đây. Nếu Thẩm tổng không ngại, tôi có thể xem giúp. Làm phiền Cố tiểu thư rồi. Cố tiểu thư, đây là chuyện riêng của hai nhà Lục Thẩm, nên tôi mới hỏi ý kiến Thẩm tổng. Đây không phải thỏa thuận từ hôn đơn thuần. Ý cô là sao? Bên trong còn đính kèm 3 điều khoản chấm dứt hợp tác kinh doanh, trong đó có một điều
biến việc Lục gia chủ động từ hôn, viết thành Thẩm gia đơn phương vi phạm hợp đồng. Nếu Thẩm Nhị Thiếu ký tên, Lục gia không chỉ được từ hôn êm đẹp, mà còn có thể quay lại đòi Thẩm thị bồi thường. Giải thích chút đi, Lục Tử Hằng. Cố tiểu thư, đây chỉ là điều khoản thông thường, chắc cô hiểu lầm rồi. Tôi chuyên học về mảng này, không hiểu lầm được đâu. Thẩm Nhị Thiếu, cậu muốn nói gì? Lục gia từ hôn, trẫm chuẩn. Lục gia tránh họa tìm lợi, trẫm cũng chuẩn. Nhưng ngươi vừa muốn xé bỏ liên minh, lại muốn cắt thịt Thẩm gia, còn muốn dẫm đạp mặt mũi Thẩm gia. Đây không phải là thông minh, mà là ngu xuẩn. Cậu nói ai ngu? Nói cậu đấy, nói nhẹ nhàng chút thì là tầm nhìn hạn hẹp, hèn nhát bất tài, lại còn thích viết hẳn âm mưu lên giấy. Cậu lấy tư cách gì mà nói anh tôi như vậy? Lục sao? Ngươi không muốn gả cứ nói thẳng là được, đâu có ai cản ngươi. Nhưng các người cứ mượn chuyện từ hôn làm nhục Thẩm gia, chính là bất nghĩa. Trước đây cậu đâu có như vậy. Thẩm Ấn của trước đây đã chết một lần rồi. Nói thì hay lắm, Thẩm gia giờ vẫn phải dựa vào một mình Thẩm tổng chống đỡ mà. Thẩm Nhị Thiếu, ngoài việc giả điên ra, cậu còn biết làm gì nữa? Ha ha ha. Tử Hào, bỏ đi. Hoàng huynh, là hắn ra tay, đó là rượu vang, hắn định tạt trẫm. Lúc này nên làm thế nào? Tìm người quản sự, báo cảnh sát, báo cảnh sát. Cũng tỉnh táo gớm nhỉ, buồn cười quá, Thẩm tổng giờ như đang chăm con mọn vậy. Nhưng mà cú ban nãy cậu ta đánh dứt khoát thật đấy. Lục gia muốn từ hôn, Thẩm gia chấp nhận, nhưng muốn dùng thỏa thuận từ hôn để gài bẫy Thẩm thị thì không có cửa đâu. Mai tôi sẽ bảo bên pháp chế Thẩm thị liên hệ với Lục gia. Pháp chế Cố gia cũng có thể làm chứng. Cố tiểu thư, cô chắc chắn muốn nhúng tay vào sao? Tôi chỉ nói sự thật thôi. Cô Khanh không tồi, không được phong quan bừa bãi, nghe lọt tai hơn Cố tiểu thư đấy. Cả hai người đều bất thường như nhau. Thẩm Ấn, cậu sẽ phải hối hận. Hối hận ư? Ngươi chưa đủ tư cách. Đi thôi, đừng ép anh vác em ra ngoài. Làm càn. Ra ngoài trước rồi tính. Lục gia lần này mất mặt lớn rồi, giấu điều khoản trong thỏa thuận. Đúng là không tử tế gì. Thẩm Ấn có bị hỏng não hay không thì không biết, nhưng tối nay cậu ấy ngầu thật. Cái câu trẫm chuẩn tấu đó, đỉnh khóa. Mau nhìn này, có người đăng video lên mạng rồi. Wow, có người đăng lên mạng rồi hả? Tiểu Cận, đi chậm thôi con. Kiếp trước mẫu hậu cũng từng nắm tay trẫm như vậy. Chỉ là khi đó lòng bàn tay người rất lạnh. Mẫu hậu không cần phải lo lắng. Trẫm không sao đâu. Đừng tự xưng là trẫm nữa, Hoàng huynh lại muốn trách phạt sao? Thứ hai, cũng đừng gọi anh là Hoàng huynh. Hoàng huynh hôm nay hộ giá ở Lục gia có công. Trẫm tạm thời không so đo với anh. Anh thật sự là... Được rồi, Tiểu Cận vừa mới tỉnh, con đừng giữ với em nó thế. Mẹ, nó suýt biến tiệc từ hôn tối nay thành đại điển đăng cơ luôn rồi đấy. Nhưng nó đâu có chịu thiệt. Đó mới là trọng điểm. Tiểu Cận, tối nay làm tốt lắm. Phụ hoàng quá khen. Ây, hai người chơi trò này chưa chán à? Vào nhà trước đi. Nhị thiếu gia, mừng cậu về nhà. Tổng quản nội vụ là nhị thiếu gia. Chú Trần, đừng hùa theo em ấy. Bác sĩ dặn không được kích động nhị thiếu gia mà. Nên mọi người xem lời bác sĩ như bùa hộ mệnh luôn hả? Nếu đại thiếu gia cần, mai tôi nhờ bác sĩ viết hẳn một tờ giấy xác nhận luôn nhé. Cơ quan thăng dáng quái dị này gọi là thang máy, không có dây thừng kéo lại, tự nâng lên hạ xuống, rất nhiều ẩn họa.
cực kỳ an toàn. Trẫm đi Ngự Nhai, gọi là cầu thang bộ, mừng cậu về nhà. Ai ở bên trong? Tôi đây. Trốn ở trong đó, còn dám lên tiếng cám dỗ. Đó là loa thông minh. Kẻ giấu mặt ở trong hộp, đừng giả thần giả quỷ. Nếu nhị thiếu gia không thích, tôi cất đi trước vậy. Giữ hắn lại. Vâng, nhét vào phòng để đồ. Dịch cũng mượt quá ha. Sau khi nhị thiếu gia tỉnh lại, những suy nghĩ kỳ lạ này ngày càng nhiều. Tiểu Cận, húp chút canh trước đi. Con vừa mới tỉnh lại còn làm loạn cả đêm, không được để bụng đói. Thế nào, tay nghề ngự thiện phòng cũng tạm được. Thích thì ăn nhiều một chút, con mà khen nhà bếp một câu còn vui hơn là thưởng thêm tiền cho họ đấy. Đây là chụp vào sinh nhật mẹ năm ngoái. Anh lấy rượu vang dỗ em mới chịu đứng vào chụp. Đau lắm đấy. Không nên để mẫu hậu rơi lệ. Những người có thể xuất hiện trong hội đồng quản trị ngày mai. Em bảo em biết nhìn người phải không? Vậy xem đi. Anh chịu trách nhiệm phần quy tắc, em lo phần đừng chọc thủng trời là được. Hoàng thúc, nhị thúc, sáng mai thiết chiều. Để xem hắn có mấy phần to gan. Anh xin lại em luôn. Tiểu Cận, ăn xong đã. Con vừa mới tỉnh, không thể để bụng đói đến công ty được. Tạ mẫu hậu. Uống từ từ thôi kẻo bỏng. Buổi họp hội đồng quản trị hôm nay, Hoài Nhân nhất định sẽ vin vào chuyện từ hôn để gây khó dễ. Trẫm biết, phụ hoàng cứ yên tâm. Hôm nay Thẩm gia sẽ không có biến đâu. Ăn nhiều một chút mới có khí thế. Mẹ, con cũng phải đến hội đồng quản trị. Con tự lái xe đi. Tình thân gia đình này tan biến rồi sao? Thưởng Hoàng huynh. Thần cảm tạ người. Hoàng huynh bình thân. Nhị thiếu gia, xe đã chuẩn bị xong, chuẩn bị thiết mã, lên chiều là đi làm, không phải lên chiều. Thế thì chuẩn bị xe, đi làm. Chú Trần, chú đổi giọng nhanh ghê nhỉ. Đều là đại thiếu gia dạy dỗ tốt ạ. Thẩm tổng, xin hỏi Lục gia từ hôn có ảnh hưởng đến Thẩm thị không? Sức khỏe Thẩm tổng không tốt, Thẩm thị có điều chỉnh ban quản lý không? Thẩm nhị thiếu hôm nay đến công ty là đại diện cho Thẩm gia sao? Xin đừng gây cản trở tiến độ. Nhị thiếu, hôm nay cậu còn ra tay đánh người nữa không? Các vị sử quan, hôm nay trong chiều nghị sự không nên ồn ào. Ý của em ấy là hôm nay là cuộc họp chính thức, xin mọi người phỏng vấn có trật tự. Nhị thiếu gia chào buổi sáng. Làm tốt bổn phận. Vâng, thưa nhị thiếu gia. Cơ quan thăng thiên là thang máy. Hôm nay nể mặt anh một lần. A Yến, Tiểu Cận. Hai đứa đến rồi à? Hoàng thúc. Nhị thúc. Tiểu Cận vừa mới tỉnh, sao cũng đến đây vậy? Chuyện của hội đồng quản trị không cần cháu phải bận tâm đâu. Thẩm ấn, vị trí của phụ hoàng, kẻ khác không xứng để ngồi. Hôm nay trẫm đến dự thính. Cách nói này cũng tạm tạm. Đại ca, tôi không đến được. Không có nghĩa là tai điếc. Tiểu Cận ăn sáng no chưa? Mẫu hậu yên tâm, đây là hội đồng quản trị. Hội đồng quản trị cũng không thể để bụng đói đi họp được. Đại ca đã có mặt, vậy tôi nói thẳng luôn nhé. Tiệc từ hôn tối qua làm dùm beng lên, trên mạng toàn là video của Tiểu Cận. Hiện tại hình ảnh của Thẩm thị đang bị tổn hại, bên ngoài cũng đang nghi ngờ về sự ổn định của tập đoàn. Tôi đề nghị thành lập tổ quản lý lâm thời, do một vài thành viên hội đồng quản trị cùng tham gia xử lý các công việc quan trọng. Sức khỏe Thẩm tổng quan trọng hơn. Thẩm tổng còn trẻ, áp lực cũng lớn, đây là vì sự vững vàng của Thẩm thị thôi. Nhị thúc mở miệng ra là vì Thẩm gia. Thế tại sao không hỏi Lục gia gài bẫy trong hợp đồng? Tại sao không hỏi ai tung video tiệc từ hôn ra ngoài? Tại sao không hỏi ai trong công ty đã tuồn tin tức? Lại vội hỏi chuyện quyền hành trước. Tiểu Cận, hội đồng quản trị không phải chỗ để cháu làm loạn. Ý của em ấy là
Trước khi thảo luận điều chỉnh quản lý, thì nên điều tra rõ nguồn gốc rủi ro trước. Hoàng huynh dịch tốt đấy. Em ngậm miệng lại thì càng tốt. Thẩm tổng, tôi cũng thấy hiện tại nên ổn định tập đoàn trước. Tổ quản lý lâm thời không phải đoạt quyền, mà là giúp đỡ. Ông đang chột dạ sao? Nhị thiếu gia đùa rồi. Tôi sợ cái gì chứ? Ha ha, sợ bị tra ra. Tiểu Cận, không thể tùy tiện nghi ngờ nhân viên lâu năm. Người khác nói chuyện đều nhìn Thẩm Yến, ông lại nhìn cửa. Người khác nhắc đến Lục gia thì nhìn màn hình, ông lại nhìn nhị ca. Ông nói là giúp đỡ, tay lại không ngừng động đậy. Tôi không có. Hoàng huynh, tra lịch trình tối qua của giám đốc Triệu. A Yến, không thể vì vài câu nói mà điều tra người ta được. Nếu không có vấn đề gì, điều tra rõ ràng càng chứng minh sự trong sạch của giám đốc Triệu. Thẩm tổng, tra ra rồi. Sau tiệc từ hôn tối qua, xe của giám đốc đã vào bãi đỗ xe khách sạn trực thuộc Lục gia, dừng lại 26 phút. Trùng hợp thôi, tôi chỉ đi gặp bạn. Ngoài ra, một ngày trước khi tài liệu dự án bị rò rỉ, trợ lý của giám đốc Triệu đã dùng email cá nhân gửi đi một tập tin mã hóa bất thường. À, quả nhiên có nội gián, lão thần chưa chắc đã trung thành. Thâm niên không thể thay thế cho chứng cứ. Thẩm tổng, tôi đi theo Thẩm gia 20 năm rồi. Giám đốc Triệu đình chỉ công tác, phối hợp điều tra nội bộ. Nếu liên quan đến vi phạm pháp luật, Thẩm thị sẽ báo cảnh sát và xử lý theo pháp luật. Nhị thúc, người của ông xem ra không vững vàng lắm nhỉ. Chưa có bằng chứng thì đừng vội kết luận. Vậy thì ghi sổ trước đi. Giám đốc Triệu có vấn đề đương nhiên phải điều tra, nhưng việc này và tổ quản lý lâm thời là hai chuyện khác nhau. Hoài Nhân, Thẩm gia vẫn chưa loạn đâu. Đừng vội, cuộc họp hôm nay kết thúc tại đây. Vấn đề của giám đốc Triệu, bộ phận tuân thủ tiếp tục điều tra, tổ quản lý lâm thời tạm thời không bàn tới. Bãi chiều. Tiểu Yến, về nhà sớm nhé, mẹ hầm canh cho con, tuân theo ý chỉ của mẫu hậu. Thẩm tổng, bộ phận kỹ thuật vừa tra tài liệu mã hóa mà trợ lý giám đốc Triệu gửi đi, tài khoản trung gian có liên quan đến công ty trực thuộc Tần thị. Kẻ địch bên ngoài lộ diện rồi. Tạm thời đừng đánh động, tiếp tục điều tra, dụ địch vào sâu, thu thập chứng cứ hợp pháp. Cũng na ná vậy. À, chào nhị thiếu gia. Làm tốt bổn phận của mình. Hừ, sớm muộn gì em cũng làm công ty này chệch hướng mất thôi. Hoàng huynh, Thẩm gia không hề rối loạn. Hôm nay không loạn. Thẩm tổng, xảy ra chuyện rồi. Lại chuyện gì nữa? Dân gian có biến. Báo cáo của địch là hot search là địch báo. Bây giờ trên mạng một nửa đang khen ngợi, một nửa đang chỉ trích Thẩm thị quản lý hỗn loạn. Ai đang thao túng dư luận? Hẳn là những người liên quan đến Tần thị. Tần thị hành động nhanh thật. Kẻ địch bên ngoài thấy cổng thành chưa vỡ, liền làm lòng dân hoang mang trước. Nói theo ngôn ngữ hiện đại thì bọn họ gấp rồi. Chú Trần, sao chú lại đến đây? Phu nhân nói nhị thiếu gia vừa tỉnh đã lên chiều họp hành. Vừa tỉnh đã đi họp, sợ cậu bị đói. Mẫu hậu nhân từ. Công ty đâu phải chỗ phát canh. Phu nhân nói nhân viên công ty cũng vất vả, nên chuẩn bị một ít ban thưởng. Nhị thiếu gia, xin cậu cất lời. Chú Trần, chú nghe thấy cả rồi chứ? Lớn tuổi rồi, lãng tai thôi cậu. Sao họ có thể nói con điên điên khùng khùng? Con trai em chỉ nói chuyện hơi giống người của có gì không tốt chứ? Mẹ, đó không phải trọng điểm là họ ức hiếp Tiểu Cận. Trên mạng có mấy lời quả thực hơi quá đáng. Ba, con sẽ bảo PR hạ nhiệt xuống, không cần đè. Thẩm gia dạo này im ắng quá, bên ngoài đều tưởng ba đổ bệnh. Thẩm gia liền giải tán, giờ để cho họ thấy người nhà chúng ta đều ở đây. Phụ hoàng anh minh. Ha ha ha. Vậy chúng ta phản hồi thế nào? Ở đây có vài dự thảo tuyên bố. Quá mềm mỏng. Em muốn viết gì? Thẩm gia chưa sụp đổ. Đơn giản, trực tiếp, không vượt quá giới hạn. Để ở cuối bản tuyên bố. 10 phút nữa đăng tuyên bố bằng tài khoản chính thức của Thẩm thị. Thẩm gia chưa đổ, Thẩm thị vẫn tiến lên như thường. Câu này cháy phết, bệ hạ phán Thẩm gia vẫn còn. Ai nói Thẩm thị loạn rồi? Người ta vừa bắt được nội gián, mẹ Thẩm còn phát canh cho cơ mà. Mắc cười quá, bộ phận PR của Thẩm gia sao lại đi hùa theo thế? Thẩm tổng, có phóng viên muốn phỏng vấn nhị thiếu gia. Không nhận, tại sao không nhận?
Họ muốn hỏi xem em có điên hay không chứ. Không được đi, bọn họ chắc chắn sẽ bắt nạt Tiểu Cận. Mẫu hậu, họ hỏi trẫm điên hay không, điều đó không quan trọng. Quan trọng là Thẩm gia không hề hỗn loạn, anh đi cùng em. Hoàng huynh hộ giá, anh đi giám sát xem em đừng có nói lung tung. Cố tiểu thư cũng ở đây, đề phòng cắt ghép ác ý. Thẩm nhị thiếu, rất nhiều cư dân mạng nghi ngờ lời nói hành xử hiện tại của ngài không thích hợp để đại diện cho Thẩm thị lên tiếng. Ngài nghĩ sao về điều này? Điều cô thực sự muốn hỏi không phải là tôi có thích hợp hay không. Cô muốn hỏi là Thẩm gia hết người rồi đúng không? Phụ hoàng lâm bệnh, nhưng vẫn để mắt đến Thẩm gia. Mẫu hậu mềm lòng, nhưng chưa từng e sợ điều gì. Hoàng huynh tính khí nóng nhưng rất gánh vác, có vài câu không cần nói ra đâu. Còn về trẫm, cách nói chuyện của trẫm có thể khác với các người, nhưng trẫm phân biệt rõ ai đang bảo vệ gia tộc, ai đang gây ra rắc rối. Trẫm điên hay không, không do cô quyết định. Thẩm gia sụp đổ hay không cũng không đến lượt cô quyết định. Hôm nay trẫm đứng ở đây chính là để nói với các người rằng Thẩm gia vẫn còn người. Thẩm gia vẫn còn người, điên hay không không đến lượt cô định đoạt. Hoàng huynh tính nóng nảy nhưng rất gánh vác. Thẩm tổng chắc đang nghĩ mình không nên ngồi cạnh. Mỗi lần cậu ấy mở miệng là câu nào cũng đánh trúng tim đen luôn. Mẹ Thẩm bảo vệ con cái, ba Thẩm làm hậu thuẫn vững chắc, anh trai phiên dịch, gia đình này cương xỉu. Tần thị càng bôi đen thì càng lộ rõ bọn họ có tật giật mình. Tiểu Cận nói hay quá. Thẩm đồng, ông xem lần thứ 3 rồi đấy. Phu nhân, nhị thiếu gia về có cần chuẩn bị thêm đồ ăn không ạ? Cần. Chuẩn bị cho Tiểu Yến một phần nữa, nó tự biết ăn. Tần tổng, nếu cứ để cậu ta nổi bật mãi, Lục gia và Tần thị đều sẽ bị cậu ta dắt mũi mất, vậy thì không cho cậu ta chiếm hết hào quang. Làm thế nào? Trong nội bộ Thẩm gia, không phải vẫn còn một vị nhị thúc đang sốt ruột muốn nắm quyền sao? Tiểu Cận, con có mệt không? Mẫu hậu yên tâm, trẫm không sao. Mẹ, hôm nay em ấy nói con tính nóng nảy lên cả hot thì vốn dĩ con nóng nảy còn gì, đó là lòng dân hướng về. Em ngậm miệng lại đi. Nhị thiếu gia, Ngự Thiện đã chuẩn bị xong, là bữa tối đã chuẩn bị xong. Phía sau trẫm, phụ hoàng, mẫu hậu vẫn còn, hoàng huynh vẫn còn. Lần này Thẩm gia sẽ không dễ dàng gặp biến cố đâu. Tiểu Cận, mau vào đi con, canh vẫn còn nóng đấy. Mẫu hậu vất vả rồi. Không vất vả, hôm nay con đã mang vinh quang về cho gia đình. Mẫu hậu, mẹ rất vui. Mẹ cũng bị em ấy lây rồi à? Thỉnh thoảng hùa theo một chút thì sao? Tiểu Cận vừa tỉnh, không được kích động, câu này không phải con dạy à? Phu nhân đúng là tự học thành tài. Thẩm gia vẫn còn người. Ba lại xem nữa à? Vừa hay lướt thấy. Lần thứ 5 rồi. Phụ hoàng, em có thể vờ như không nghe thấy mà. Ngồi xuống ăn cơm đi. Tiểu Cận, ăn cái này. Mẹ, hôm nay con cũng lên hot search mà. Con là người tính nóng này, không cần tẩm bổ. Thưởng hoàng huynh. Em cảm ơn nhé. Đại thiếu gia, nhị thiếu gia đặc biệt gắp cho cậu đấy. Mau ăn lúc còn nóng đi. Chú Trần, chú nói thêm câu nữa là cháu trừ tiền thưởng đấy. Phu nhân vừa mới thưởng cho toàn bộ nhà bếp rồi thưa cậu. Cái nhà này hoàn toàn mất kiểm soát rồi. Tiên sinh, phu nhân, nhị tiên sinh tới hạ. Là Hoài Nhân tới sao? Nói là đến thăm tiên sinh ạ. Hừ, giờ này mà tới thăm. Ban ngày ông ta vừa mới quậy tung ở hội đồng quản trị xong, tối lại tới nữa. Hoàng thúc tới thăm lúc nửa đêm, chắc chắn có mưu đồ, gọi là nhị thúc. Nhị thúc tới thăm lúc nửa đêm. Chịu thua em luôn, mời ông ta vào. Quốc An, ông sức khỏe chưa hồi phục mà, người ta đã tới tận đây rồi, không gặp lại càng chứng tỏ chúng ta sợ. Tiểu Cận, đừng kích động, mẫu hậu yên tâm. Trẫm không động tay, cũng không được nói kéo ra ngoài, bắt giữ, xét nhà. Thế thì nói gì? Mời ra ngoài, xử lý theo pháp luật, bảo lưu truy cứu trách nhiệm. Triều đại của các người, ngôn từ mềm mỏng thật. Đại ca, sức khỏe sao rồi? Cũng tạm. Em đặc biệt mang một ít thuốc bổ tới. Thuốc bổ thì để trong hộp. Tài liệu cũng tẩm bổ được sao? Ha ha, đại tẩu nói đùa rồi. Tay trái tặng thuốc, tay phải giấu tấu chương, tài liệu ủy quyền. Tay trái tặng thuốc, tay phải giấu tài liệu ủy quyền. Ha ha ha. Tiểu Cận, nhị thúc làm vậy là vì muốn tốt cho Thẩm gia thôi.
Ba con thì sức khỏe không tốt, A Yến lại còn trẻ. Tập đoàn hiện tại sóng gió liên miên. Chú đã chuẩn bị một phương án hỗ trợ lâm thời. Ủy quyền quản lý lâm thời. Hoài Nhân, chú thăm bệnh kiểu này đó à? Đại tẩu, đừng nói khó nghe như vậy, em không phải đến cướp quyền, chỉ là đến giúp đỡ thôi. Giúp đỡ thì cớ gì ép phụ hoàng phải ký tên. Nếu thật lòng đến thăm bệnh, chỉ nên hỏi xem đã uống thuốc chưa, kẻ luôn nhăm nhe ngai vàng. Mới hỏi xem có chịu giao ấn hay không. Tiểu Cận, cháu vừa mới tỉnh. Không hiểu chuyện của tập đoàn đâu. Trẫm quả thực không hiểu tập đoàn của các người, nhưng trẫm hiểu một loại người. Người thế nào? Kẻ địch bên ngoài vừa xuất hiện, Tông Thất đã vội vươn tay can thiệp. Hoàng thúc, ông đang sốt ruột sao? Nhị thúc. Nhị thúc, ông sốt ruột sao? Đại ca, anh cứ đứng nhìn Tiểu Cận làm loạn như vậy sao? Hoài Nhân, anh đúng là bị bệnh, nhưng anh vẫn còn sống. Thẩm thị có Thẩm Yến, Thẩm gia cũng vẫn còn anh. Thứ này sau này đừng mang tới nữa. Đại ca, anh sẽ phải hối hận đấy. Nhị thúc, uy hiếp người bệnh thế này không hay lắm đâu. Chú Trần, tiễn khách. Nhị tiên sinh, xin mời. Cháu chỉ là một người vừa mới tỉnh, tốt nhất đừng nghĩ mọi chuyện quá đơn giản. Hừ, nhị thúc, lần sau tới thăm bệnh thì chỉ mang thuốc thôi. Đừng mang, thôi bỏ đi. Tiểu Cận vừa nãy không bị ông ta làm cho tức điên đấy chứ? Mẹ, người bị chọc tức là nhị thúc đấy, ông ta đáng đời. Tiểu Cận, vừa rồi con nói hay lắm, phụ hoàng minh mẫn. Trẫm chẳng qua chỉ bồi thêm một câu thôi. Em khen người ta mà cũng phải lôi cả mình vào cơ à? Tiên sinh, xe của nhị tiên sinh không về nhà cũ họ Thẩm. Vậy đi đâu rồi? Đi về hướng tập đoàn Tần thị ạ. Hoàng thúc đoạt quyền không thành, đầu quân cho kẻ thù rồi. Tiểu Cận, đừng sợ. Mẫu hậu yên tâm, trẫm chưa bao giờ sợ kẻ thù. Trẫm chỉ sợ ở nhà không có ai chờ đón. Cơm vẫn chưa ăn xong mà, phải. Ngày mai lại tiếp tục chiến đấu. Nhị thiếu gia, canh vẫn còn nóng đấy. Một nhà muốn vững vàng, đúng là phải náo nhiệt một chút. Tiểu Cận, hôm nay trông con ngầu lắm đấy. Mắt nhìn của mẫu hậu rất chuẩn. Mẹ, mẫu hậu cũng thấy rất có khí thế. Mẹ, em ấy đi dự buổi giải trình công khai, chứ không phải ngự giá thân trinh. Bên ngoài bao nhiêu người đang nhòm ngó, khí thế không thể thua được. Hôm nay Tần Việt sẽ lộ diện. Anh ta ăn nói rất kín kẽ, em đừng để anh ta rất mũi đấy. Phụ hoàng yên tâm. Hắn hỏi kiểu của hắn, trẫm hỏi kiểu của trẫm. Hỏi thì được, nhưng không được nói lung tung. Thế nào là nói lung tung? Không được nói gian thần. Đối thủ cạnh tranh. Ha ha ha. Nhị thiếu gia, phu nhân dặn mang theo canh nhuận giọng. Chú Trần, thực sự không cần. Phu nhân, nhị thiếu gia hôm nay phải khẩu chiến quần thần, giọng nói rất quan trọng. Buổi giải trình công khai. Giải trình công khai, giọng nói quan trọng. Mẫu hậu nhân hậu, nếu hôm nay em dám uống trước ống kính, anh sẽ lôi em về xe luôn. Hoàng huynh làm càn quá rồi đấy. Cốt lõi trong phương án lần này Tần thị đưa ra là chi phí thấp, hiệu suất cao. Cuối cùng thứ thị trường nhìn vào không phải mức bàn luận, mà là kết quả. Hắn đang đá đều hot search gần đây của chúng ta. Châm chọc nhẹ quá. Em còn chê chưa đủ đô nữa à? Nhẹ quá, đáp trả chẳng đã. Chi phí thấp, hiệu suất cao, giao hàng ổn định. Tiếp theo là phần đặt câu hỏi. Tần tổng, phương án chi phí thấp của Tần thị liệu có đồng nghĩa với việc ép lợi nhuận của nhà cung cấp không? Đương nhiên là không. Tần thị dựa vào năng lực tích hợp, chứ không hy sinh bất kỳ bên nào. Thẩm nhị thiếu có câu hỏi gì sao? Đừng làm loạn. Trẫm chỉ hỏi 3 câu. Thôi, chí ít thì cũng tốt hơn là ban 3 đạo thánh chỉ. Thẩm nhị thiếu, mời hỏi. Thứ nhất, tiền tiết kiệm từ đâu? Thứ hai, rủi ro ai gánh? Thứ ba, xảy ra chuyện ai chịu trách nhiệm? Câu hỏi của Thẩm nhị thiếu rất trực tiếp.
Nhưng vận hành thương mại, không phải 3 câu đơn giản là có thể giải thích rõ ràng, nói lời phức tạp đa phần chỉ để che đậy. Ý cậu ấy là nên làm rõ trách nhiệm cốt lõi. Tần tổng đã công khai tuyên truyền chi phí thấp, thì nên giải thích rõ nguồn gốc chi phí và ranh giới trách nhiệm. Tần tổng có thể trả lời trực tiếp 3 câu hỏi của Thẩm Nhị Thiếu không? Chi phí thấp của Tần thị có ảnh hưởng đến bảo trì nếu xảy ra chậm trễ hoặc lỗi chất lượng, Tần thị có chịu trách nhiệm không? Những điều này đều sẽ được thể hiện trong văn bản sau này. Hôm nay dám nói, hôm nay nên dám viết. Thẩm thị có thể đưa các cam kết cốt lõi vào hợp đồng, cũng mong tất cả các bên tham gia đều làm như vậy. Bổ sung hợp lý. Bổ sung hay lắm. Đề nghị của Thẩm thị có thể đưa vào thảo luận. Khi các bên nộp phương án sau này, xin vui lòng nộp kèm điều khoản cam kết trách nhiệm. Thẩm Ấn hỏi Tần thị, tiền tiết kiệm chi phí thấp từ đâu mà ra? Sao hắn lại giở trò này nữa? Anh bảo rồi đừng uống trước ống kính mà. Mẫu hậu ban canh nhuận giọng. Ha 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 ha. Tiểu Cận, canh có đủ không? Không đủ để mẹ gửi thêm. Không được trả lời. Mẫu hậu hỏi, sao có thể không trả lời? Giờ thì trả lời đi. Hot search là mẹ Thẩm ra gửi canh rồi kìa. Thẩm tổng, lên top 1 rồi. Tốt lắm. Tập đoàn Thẩm thị chúng ta chính thức chuyển hướng sang doanh nghiệp súp canh. Lòng dân hướng về. Nhị thiếu, 3 câu hỏi ngài dành cho Tần tổng hôm nay là chuẩn bị trước sao? Trẫm thuận miệng hỏi thôi. Ngài cho rằng Tần thị không dám gánh trách nhiệm sao? Trẫm không đoán. Trẫm chỉ xem hắn có dám viết vào hợp đồng hay không, cũng được. Ít ra là không vượt quá giới hạn. Tần tổng, chiều hướng trên mạng có vẻ thay đổi rồi. Bảo họ tiếp tục điều tra Thẩm Yến. Một cậu ấm nhà giàu vừa tỉnh dậy sau tai nạn xe hơi, không thể không có. Điểm yếu, Thẩm tổng, Tần thị phao tin nhị thiếu gia can thiệp vào dự án, quả nhiên là cuống lên rồi. Nếu hắn ta trả lời được, cần gì phải chĩa mũi nhọn? Câu này ngày mai em có thể trực tiếp nói với báo giới đấy. Không được, nó không thể ngày nào cũng lên hot search được. Hoàng huynh sợ rồi sao? Anh sợ bộ phận PR từ chức thôi. Tiểu Cận, họng có đau không con? Mẹ, em ấy chỉ hỏi có 3 câu thôi. 3 câu thì cũng tốn giọng chứ. Ba xem mấy lần rồi, vừa mở lên, lần thứ 4. Xảy ra chuyện ai chịu trách nhiệm? Phụ hoàng thấy thế nào? Hỏi chuẩn lắm. Phụ hoàng mắt nhìn cũng chuẩn. Hai cha con mọi người tâng bốc lẫn nhau. Có thể đợi ăn xong rồi hãng tâng bốc không? Phu nhân mừng cơm xong rồi, kết quả vẫn chưa định. Mừng công cái gì? Công nhỏ cũng là công. Thưởng Hoàng huynh hôm nay ung dung điềm đạm. Phán án cũng không tồi. Vậy thì thần đa tạ bệ hạ. Tần Việt hôm nay không gục ngã. Ngày mai chắc chắn hắn sẽ ra chiêu. Gọi bác sĩ gia đình đang trên đường tới. Ông đừng xem mấy cái tin tức linh tinh đó rồi. Ông cứ khăng khăng đòi xem. Tôi không sao. Nhà họ Tần tung tin khắp nơi rằng Thẩm Đồng bệnh nặng, còn đang lén lút liên lạc với các cổ đông. Bọn họ còn lương tâm hay không hả? Dám đem sức khỏe của 3 con ra làm trò đùa. Hoàng huynh, nhị thúc bắt đầu hành động rồi. Phụ hoàng lâm bệnh, ngai vàng trông thất lại nhúng tay vào. Đừng nói nặng quá. Vậy thì nói sao? Thừa nước đục thả câu. Triều đại các người. Từ ngữ mềm mỏng nhưng ý tứ vẫn vậy. Thẩm tổng do mệt mỏi và cảm xúc cần được nghỉ ngơi, không được chịu thêm kích động nào nữa. Hôm nay ai cũng không được mang chuyện công ty ra làm phiền ông ấy. Ông mà nói nữa tôi khóc cho ông xem. Mạng mẽo uy lực gớm thật. Uy nghiêm không thể xâm phạm. Mẫu thân không cần phải lo lắng. Tiểu Cận, 3 con không thể bị bọn họ chọc tức thêm được nữa. Trẫm biết. Vậy nên ngày mai không cho bọn họ gặp phụ hoàng. Bọn họ đã gửi thông báo rồi. Nhị thúc liên kết với vài cổ đông, yêu cầu sáng mai họp khẩn cấp. Lại họp, bọn họ mong Thẩm gia xảy ra chuyện làm sao? Thứ bọn họ mong không phải Thẩm gia xảy ra chuyện, thứ bọn họ mong là ba không thể ra mặt. Vậy thì để cho bọn họ chống mắt lên xem. Phụ hoàng không ra mặt, Thẩm gia vẫn còn người. Thẩm Đồng sức khỏe không tốt, tập đoàn vẫn cần có người đứng ra ổn định. Thẩm tổng còn trẻ, gần đây cứ để Thẩm Ấn ra mặt mãi quả thực không ổn. Tổ quản lý lâm thời vẫn cần phải thành lập. A Yến, Tiểu Cận, đại ca sức khỏe sao rồi? Nhị thúc hôm qua thăm bệnh, hôm nay ép cung, ngược lại còn quan tâm hơn cả thái y. Ý em ấy là nhị thúc rất quan tâm đến tập đoàn.
Hoàng huynh, hôm nay anh giả tạo quá rồi, đúng là xã giao thật. Tiểu Cận, chú biết cháu hiểu lầm chú. Nhưng Thẩm thị không phải bàn ăn nhỏ của một gia đình. Bây giờ Thẩm Đồng sức khỏe không tốt. Thẩm thị bắt buộc phải có cơ chế ổn định, phụ hoàng sức khỏe không tốt. Nên mới cướp quyền của phụ hoàng sao? Không ai cướp quyền cả. Nhị thúc, bản đề nghị ủy quyền lâm thời này, tối qua đã gửi đến nhà rồi. Hôm nay lại đổi cách nói khác. Và email vài cổ đông nhận được tối qua, nội dung gần như y hệt. Đề nghị thành lập tổ quản lý lâm thời, đóng băng một phần quyền quyết định của Thẩm Yến. Cố tiểu thư, đây là cuộc họp nội bộ của Thẩm thị. Tôi là cố vấn pháp lý lâm thời của Thẩm thị. Cố Khanh đến đúng lúc lắm. Không được phong quan bừa bãi. Hôm nay tạm không so đo. A Yến, chú chỉ muốn tốt cho tập đoàn thôi. Ba cháu bây giờ như vậy, lẽ nào còn muốn gồng mình chống đỡ? Đại ca, tôi đã nói rồi. Tôi bị bệnh chứ không bị hồ đồ. Bác sĩ dặn chỉ được nói 5 phút thôi. Đã rõ thưa phụ hoàng. Cuộc họp này để cháu và Tiểu Yến xử lý. Đại ca, Tiểu Cận vừa mới tỉnh, sao có thể tham gia vào chuyện Tiểu Cận chỗ nào không ổn? Trên mạng đều khen em ấy hỏi mẫu hậu hộ giá. Đánh đâu thằng đó. Hoài Nhân, nếu chú thực sự muốn tốt cho tập đoàn, thì nên giải thích một chuyện trước đã. Chuyện gì? Các người theo dõi tôi sao? Bãi xe công cộng thôi mà. Trích xuất đúng luật. Đó là lối đi bên ngoài của tòa nhà Tần thị. Nhị thúc, ông nói muốn tốt cho Thẩm gia, vậy sao nửa đêm lại đi gặp kẻ địch? Chú chỉ là giao lưu thương mại bình thường thôi. Vậy thì nói thử xem, đã bàn chuyện gì? Phụ hoàng lâm bệnh, ông đến cướp quyền. Cướp quyền không thành, ông đi tìm Tần thị. Hôm nay lại đến đây nói muốn tốt cho Thẩm gia. Nhị thúc, chính ông có tin không? Hiện tại chỉ là nghi ngờ. Thẩm thị sẽ tiếp tục điều tra theo đúng quy định pháp luật. Hoàng huynh lại mềm mỏng rồi. Đây là xã hội pháp trị. Vậy nên hôm nay trẫm không bắt người, chỉ mời nhị thúc về chờ điều tra rõ ràng. Nói ít thôi. Hoài Nhân, trước khi mọi việc được làm rõ, chú tạm thời dừng tham gia các công việc quan trọng. Tiểu Yến, đại ca, đây là quyết định của chủ tịch. Các người đừng đắc ý quá sớm. Nhị thúc vội vàng thế này, chẳng bù trẫm đây vẫn ung dung. Nói xong rồi thì uống thuốc đi. Bác sĩ nói 5 phút đấy. Ba bị mẹ thu phục rồi. Mẫu hậu anh minh. Cuộc họp của Thẩm gia các người quả thực náo nhiệt hơn các công ty bình thường. Hoan nghênh cô rời đi bất cứ lúc nào, chẳng phải rất thú vị sao? Làm tốt bổn phận của mình. Vâng thưa nhị thiếu gia. Hừ. Thẩm tổng, giám đốc Triệu bên kia chịu mở miệng. Ông ta nói đồng ý phối hợp điều tra. Con cáo tiếp theo sắp xuất đầu lộ diện rồi. Bước tiếp theo, đưa ra chứng cứ. Trẫm không đánh người. Trẫm đợi Hoàng huynh báo cảnh sát. Câu này nghe an toàn phết. An toàn thì an toàn đấy, nhưng mà nghe càng đáng sợ hơn. Thẩm tổng, giám đốc Triệu chịu mở miệng rồi. Con cáo nào? Giám đốc Triệu nói ông ta sẵn sàng khai nhận, nhưng trong tay có một bản ủy quyền có chữ ký của Thẩm Đồng. Ông ta nói là do giám đốc Thẩm Hoài Nhân đưa cho ông ta. Ủy quyền của ba tôi sao? Phụ hoàng ban lệnh bài cho hắn khi nào? Tiểu Cận vừa nãy có bị bọn họ bắt nạt không? Mẹ, bây giờ trọng điểm là văn bản ủy quyền. Vậy thì cũng là do bọn họ ức hiếp Tiểu Cận trước. Mẫu hậu anh minh. Ba chưa từng cấp quyền cho Hoài Nhân bao giờ. Vậy là hắn lấy văn bản giả lừa người, tự ý giả mạo thánh ý. Nói theo kiểu hiện đại, bị tình nghi làm giả văn bản. Tiểu Yến, điều tra cho rõ. Vâng. Cha thì cha nhưng đừng để Tiểu Cận bị đói đấy. Mẹ, bây giờ chúng con qua phòng tuân thủ. Tới phòng tuân thủ cũng sẽ đói bụng mà. Đại thiếu gia, phu nhân đã dặn dò trước rồi. Chú Trần, chú tới lúc nào vậy? Lúc nhị thiếu gia họp. Tôi đã đợi ở dưới nhà rồi. Mẫu hậu nhân từ, làm chính sự trước, làm xong thì về nhà uống canh. Tuân chỉ của mẫu hậu. Đi thôi, Hoàng huynh hôm nay sát khí nặng quá. Anh sẽ không đánh người. Trẫm cũng sẽ không đánh người. Trẫm sẽ báo cảnh sát. Lần này em nói đúng rồi đấy. Nói đi, Thẩm tổng. Lúc đầu tôi thực sự tưởng đây là ý của Thẩm Đồng. Giám đốc Thẩm Hoài Nhân mang bản ủy quyền này cho tôi xem, nói là tập đoàn có điều chỉnh nội bộ, bảo tôi hợp tác. Vậy nên ông liền giao tài liệu ra. Tôi
Tôi sai rồi, đây chính là thánh chỉ giả. Nghi ngờ làm giả ủy quyền, Cố Khanh giám định, không được phong chức. Xét nghiệm. Chữ ký là ảnh quét cắt dán. Ngày tháng cũng có vấn đề. Ngày hôm đó Thẩm tổng đang kiểm tra ở bệnh viện, không thể nào đến ký tên được. Là giả. Rất rõ ràng. Thánh chỉ giả mà đến ngày tháng cũng viết sai. Thủ đoạn thô thiển. Ván này được đấy. IS, các người đang làm gì vậy? Qua mặt hội đồng quản trị để thẩm vấn quản lý cấp cao sao? Nhị thúc, đây là cuộc điều tra tuân thủ. Ghi chép toàn bộ quá trình, quy trình hợp pháp. Nhị thúc nhận ra chứ? Tôi không biết cậu đang nói gì. Ủy quyền giả. Giám đốc Triệu. Phụ hoàng chưa từng ký tên. Nhị thúc không định giải thích sao? Một nhân viên cũ vì để bảo vệ bản thân mà tùy tiện vu khống tôi. Vậy mà các người cũng tin sao? Thẩm Đồng, rõ ràng là ông bảo tôi làm mà. Câm miệng, không được nói bắt người. Hoàng huynh yên tâm. Báo cảnh sát. Liên quan đến việc làm giả giấy tờ thì có thể báo cảnh sát. Pháp chế tổng hợp tài liệu báo cảnh sát. Mọi bằng chứng lưu trữ đồng bộ. Vâng, A Yến, cậu thực sự muốn vì một tên thẩm ấn vừa mới tỉnh mà làm mọi chuyện rối tung lên như thế này sao? Nhị thúc, không phải thẩm ấn làm loạn, là ủy quyền giả gây loạn. Phụ hoàng lâm bệnh, mẫu hậu lo lắng, hoàng huynh bảo vệ công ty. Nhị thúc lại dùng lệnh bài giả ức hiếp Thẩm gia. Hôm nay trẫm không động tay, trẫm để pháp luật ra tay. Thẩm Hoài Nhân chính thức thông báo với ông, tài liệu liên quan sẽ được giao cho cảnh sát. Ông cần hợp tác điều tra. Cậu đừng đắc ý quá sớm. Nhị thúc, người sốt ruột sẽ thua nhanh thôi. Thẩm tổng, tôi sẵn sàng giao toàn bộ lịch sử trò chuyện ra, giao cho phòng pháp chế. Thưởng Hoàng huynh, đã lúc này rồi mà em còn đòi thưởng à? Hoàng huynh hôm nay thi hành pháp luật có công. Anh cảm ơn em. Tiểu Cận, có bị chọc tức không con? Mẹ, người bị chọc tức là nhị thúc đấy. Vậy thì tốt, Tiểu Cận. Phụ hoàng, hôm nay làm đúng lắm. Trẫm không dùng tư hình, đúng không? Hôm nay em ấy rất tuân thủ pháp luật là tốt rồi. Về nhà uống canh, mẹ, vừa nãy em ấy ăn điểm tâm rồi. Điểm tâm là điểm tâm, canh là canh. Hôm nay con tiến bộ rất nhiều. Cô Khanh cũng đáng được thưởng. Thưởng thì không cần đâu, đừng phong quan chức là được. Đi thôi, về nhà. Triều đại của các người tuy ít đao kiếm, nhưng chứng cứ lại rất sắc bén. Cuối cùng cũng học đúng được một điều. Hồi cung là về nhà. Xe đã chuẩn bị xong thưa cậu. Chú chưa đi à? Phu nhân dặn. Nhị thiếu gia xong việc phải lập tức về nhà uống canh. Ý chỉ của mẫu hậu không thể cãi lệnh. Mẹ, hôm nay con cũng con tự về nhà đi. Thưởng Hoàng huynh. Được rồi, đa tạ bệ hạ. Bàn ăn của nhà họ Thẩm quả thực rất náo nhiệt. Lại chuyện gì nữa? Thẩm tổng, hot search tiêu cực đang tăng cao. Tranh cãi về dự án thành phố cũ của Thẩm thị lại bị Thẩm Quốc An năm đó có che giấu vấn đề nghiệm thu hay không? Tần thị còn nói doanh nghiệp phải trả nợ cũ trước, sau đó mới bàn chuyện tương lai. Nợ cũ gì chứ? 6 năm trước, Thẩm thị có một dự án cải tạo thành phố cũ. Sau khi giao nhà thì xảy ra tranh chấp nghiệm thu, không có thương vong nhưng ảnh hưởng rất lớn. Năm đó ba đích thân xin lỗi, Thẩm thị cũng đã bồi thường tiền, nhưng chuyện đó đã xử lý xong từ lâu rồi mà. Phụ hoàng, chuyện đó là nút thắt trong lòng ba không thể vượt qua. Quốc An, ông đừng ôm hết trách nhiệm vào mình nữa. Tần Việt chọn đúng lúc này để lật lại nợ cũ, chính là muốn ép Thẩm gia phải cúi đầu. Doanh nghiệp đương nhiên có thể bắt đầu lại từ đầu, nhưng tiền đề là vấn đề cũ không thể để dư luận che lấp được. Công chúng cần một người thực sự chịu trách nhiệm. Hắn dựa vào đâu mà dám nói vậy? Tôi sẽ ra tuyên bố, ba. Bây giờ ba không thể để hắn ta dắt mũi được. Dự án năm đó là do ba ký tên. Họ muốn truy cứu trách nhiệm thì cứ tìm ba. Cơ thể ông như vậy sao còn đòi ra mặt gánh vác? Phụ hoàng, nợ cũ phải điều tra, nhưng vết thương cũ không thể để kẻ khác dùng làm dao đâm mình. Bọn họ muốn một Thẩm thị có trách nhiệm. Vậy thì cho họ thấy Thẩm gia không trốn tránh, cũng không quỳ gối. Tiểu Cận, đi. Đến công ty, mang Tiểu Cận theo, đừng để thằng bé. Bây giờ là xử lý khủng hoảng truyền thông. Xử lý khủng hoảng cũng sẽ đói bụng mà. Phu nhân nói đúng. Mẫu hậu nhân từ. Làm gì đó,
Tôi mở livestream trước, phản hồi về tranh chấp dự án cũ 6 năm trước. Nhị thiếu, Tần Thị mượn chuyện 6 năm trước chỉ trích Thẩm Thị. Ngài thấy sao về việc Tần Thị dựa vào hot search để nâng cao giá trị? Nợ cũ, Thẩm gia sẽ trả. Trách nhiệm cần gánh vác, Thẩm gia sẽ gánh, nỗi oan không đáng phải nhận. Thẩm gia cũng không gánh. Thẩm Thị sẽ hợp tác điều tra tài liệu dự án cũ theo đúng. Ngài đang phủ nhận việc Thẩm Thị năm đó có sai sót sao? Trẫm đang phủ nhận việc có người mượn chuyện cũ để ép Thẩm gia phải quỳ gối. Ý ngài ấy là Thẩm Thị từ chối việc bị cố tình thao túng dư luận, cũng coi như an toàn. Em mà đến muộn 10 giây nữa là không an toàn rồi. Nhiều tấu chương như vậy sao? Là tài liệu. Nhị thiếu gia, phu nhân dặn, xem mệt rồi thì uống một ngụm. Chú Trần, bị phát hiện rồi thì không thể đổi sang nước trà được, tôi chưa rót ra mà. Ha ha. Tờ này. Sao thế? Tên của phụ hoàng ở đây, nhưng chữ ký của người bên cạnh này, nét bút không dứt khoát. Đây là một bản đánh giá lại. Người ký tên là người phụ trách dự án năm đó, cùng một người ký, nhưng thói quen ký lại không giống nhau. Hồ sơ cho thấy, vào ngày bản đánh giá lại này được lập, người phụ trách đang đi công tác ở tỉnh khác. Tiểu Cận mệt không? Mẹ ơi, bọn con vừa phát hiện điểm đáng ngờ. Thế Tiểu Cận uống canh chưa? Mẫu hậu yên tâm. Phát hiện gì rồi? Có vấn đề với chữ ký, bản đánh giá đó. Năm đó chính nó đổ trách nhiệm lên Thẩm Thị. Nếu nó có vấn đề, thì kết luận năm xưa phải điều tra lại. Phụ hoàng, món nợ gánh 6 năm nay, chưa chắc đã là thật. Từ từ đừng kích động, mới chỉ là nghi vấn. Nghi vấn chính là khe cửa. Cửa mở rồi cáo sẽ không giấu được đuôi. Thẩm tổng, tối nay Tần Việt trả lời phỏng vấn, nói rằng nếu Thẩm Thị không thể gì nên chủ động nhượng lại dự án. Hắn vội cái gì? Bởi vì hắn biết, một khi lật lại nợ cũ, có thể sẽ lòi ra người hắn không muốn thấy. Anh nghi ngờ năm đó có người gài bẫy. Tra người này trước. Tra xem năm đó ông ta đã gặp ai. Tôi sẽ bảo bên pháp chế và tuân thủ đi tra. Xử lý theo pháp luật. Đương nhiên là xử lý theo pháp luật. Hoàng huynh tiến bộ rồi. Anh còn cần em dạy à? Chuyện cũ không trốn tránh, điểm đáng ngờ tất phải tra rõ. Thế này tốt hơn kiểu đùn đẩy trách nhiệm. Thẩm gia lần này không trốn tránh, Thẩm gia lần này thực sự không trốn tránh. Nếu nợ cũ thực sự có vấn đề thì Tần Thị chẳng phải quá sốt ruột rồi sao? Lần này ba đừng gánh một mình nữa. Lần này chúng ta cùng gánh. Phụ hoàng, trận chiến này Thẩm gia sẽ cùng nhau sát cánh. Chúng ta cùng nhau. Quốc An, uống thuốc trước đi. Nếu năm đó thực sự có người gài bẫy, tôi lại để Thẩm Thị phải chịu oan suốt 6 năm. Đó cũng không phải lỗi của ba. Phụ hoàng, sổ sách sai có thể lật lại, nhưng lòng người không thể nguội lạnh. Ba bây giờ cần nghỉ ngơi. Không cần em giảng đạo lý triều đình đâu. Hoàng huynh xót phụ hoàng, trẫm chuẩn tấu. Hai anh em đừng cãi nhau nữa. Tiên sinh, phu nhân, phòng lưu trữ cũ vẫn còn một thùng đồ liên quan đến dự án năm xưa. Sao vẫn còn? Năm đó tiên sinh ốm một trận, phu nhân không yên tâm, đã cất riêng vài món đồ lặt vặt đi. Tôi nhớ ra rồi. Khi đó Quốc An ngày nào cũng tự trách, tôi sợ ông ấy nhìn thấy những thứ này lại hại thân, nên đã bảo chú Trần cất đi, mở ra xem. Em đừng làm như đang thăng đường xử án thế. Đây lại là vật gì? Bút ghi âm, Lưu Thanh Ngọc. Cũng na ná vậy. Nhị thiếu gia, Lưu Thanh Ngọc cần phải sạc điện trước. Chú Trần, chú giờ giải thích ngày càng thái quá rồi đấy. Nhị thiếu gia nghe hiểu là được rồi. Nghe hiểu là được rồi. Tiểu Cận vừa mới tỉnh, đừng kích động em ấy. Được rồi. Thẩm Đồng, bản đánh giá lại đã bị tráo rồi. Tôi không hề ký bản tài liệu đó. Bên phía Tần Thị có người tìm tôi, bảo tôi đừng xen vào chuyện người khác. Nếu ngày mai tôi không thể gặp ông, xin ông nhất định phải tra Lâm Triệu. Lâm Triệu 6 năm trước là người phụ trách của công ty tư vấn bên ngoài, bây giờ là cánh tay phải của Tần Việt. Người đó tên là La Thành, là người phụ trách dự án năm đó. Sau đó anh ta nói mình ký nhầm tài liệu, rồi chủ động từ chức. Vậy sao anh ta không đến tìm ba nói rõ ràng? Thời gian đó ba đang ở bệnh viện. Rất nhiều tin tức bên ngoài đều do Hoài Nhân và giám đốc Triệu chuyển lời lại. Cửa bị người ta bịt kín rồi, có người không cho La Thành gặp ba. Đây là cái gì? Biên lai gửi hàng, người nhận là phụ hoàng, người ký nhận là Thẩm Hoài Nhân. Năm đó gói bưu phẩm này quả thực đã gửi đến nhà, nhưng nhị tiên sinh đã ký nhận thay. Năm đó Hoài Nhân đã chặn đồ lại rồi. Bút ghi âm, phiếu gửi chuyển phát nhanh, chữ ký giả, thân tín của Tần Việt. Đủ để vạch trần rồi, đủ để xin tái thẩm định, cũng đủ để cảnh sát và cơ quan quản lý vào cuộc điều tra. Lần này không phải chuyện của riêng ba nữa. Ông xem,
Tiểu Cận nói đúng đấy. Nợ cũ có thể lật lại rồi. Tiểu Cận, Giang Sơn này giao cho con. Giao cho con rồi. Kiếp này không giống như trước đâu. Phụ hoàng không cần cảm tạ trẫm. Trận chiến này, trẫm sẽ lật ngược thế cờ thay người. Lật lại sổ sách cũng phải ăn uống đã. Mẹ, bây giờ đang là lúc quan trọng. Lúc quan trọng thì không cần ăn cơm à. Tiểu Cận, ăn đi. Tiểu Yến cũng uống đi. Con lớn chừng nào rồi cơ chứ. Con cũng là con của mẹ mà. Mẫu hậu ban thưởng. Hoàng huynh, uống đi. Em bớt lấy mẹ ra để ép anh đi. Hoàng huynh kháng chỉ sao? Đại thiếu gia thật có hiếu. Chú Trần, chú bớt nói lại đi. Tần Việt chẳng phải nói nợ cũ của bây giờ nợ cũ thực sự lòi ra. Thẩm gia lần này cứng thật, vừa đồng ý điều tra vừa tung bằng chứng. Nếu tài liệu năm đó thực sự bị thì Thẩm Quốc An oan uổng quá rồi. Thẩm Ấn, trận chiến này trẫm sẽ lật lại thay phụ hoàng, cứu mạng vừa ngầu vừa trẻ trâu. Tần tổng, sao đồ vật năm xưa vẫn còn ở Thẩm gia? Cậu hỏi tôi. Hừ, Thẩm gia muốn lật nợ cũ sao? Vậy thì cứ để bọn họ lật đến cùng đi. Thông báo cho bên dự án, ngày mai tôi sẽ đích thân tới đó. Không muốn chuyện bé xé ra to thì nhượng lại dự án. Nếu Thẩm Ấn cũng đến, vậy thì gặp luôn một thể. Để xem cậu ta còn hỏi được gì nữa. Xem thêm chút nữa cũng không được. Tôi chỉ muốn, bác sĩ nói ông không được thức khuya. Quân lệnh của mẫu hậu như núi, phụ hoàng phải tuân theo. Câu này nói không sai. Ngày mai Tần Việt hẹn ba gặp mặt. Hắn sợ rồi, nên hắn muốn ép ba thoái vị. Không thể nào thoái vị được. Lần này Thẩm gia không gánh hàm oan thay kẻ khác. Phụ hoàng không lui, Thẩm gia cũng sẽ không lui. Tần Việt cuối cùng cũng chịu ra mặt rồi. Và Thẩm gia lần này không phải chiến đấu một mình. À, ông không được đi. Tần Việt hẹn tôi mà. Hắn hẹn ông thì ông liền đi à? Sức khỏe của mình bây giờ ra sao ông còn không biết à? Ba, để con đi. Trẫm cũng đi. Em không đi cũng không ai bảo gì đâu. Một mình Hoàng huynh, miệng lưỡi không đủ độc. Cho Tiểu Cận đi đi. Mẹ không sợ em ấy bị ức hiếp. Mẹ sợ Tần Việt ức hiếp ba con hơn. Nhị thiếu gia, phu nhân đã chuẩn bị canh và điểm tâm rồi ạ. Chú Trần, chúng cháu đi bàn công chuyện mà. Phu nhân nói, bàn công chuyện cũng sẽ đói bụng. Mẫu hậu nhân hậu. Tiểu Cận, đừng chọc giận ba con nhé. Yên tâm đi. Hôm nay trẫm làm được. Không được nói lung tung. Đương nhiên. Thẩm Đồng không tới sao? Ba tôi không khỏe. Tôi đại diện cho Thẩm thị. Phụ hoàng không cần đích thân gặp bại tướng. Ý của em ấy là ba tôi không tiện bị làm phiền. Buổi gặp mặt hôm nay sẽ được ghi biên bản toàn bộ. Hôm nay Thẩm thị huy động lực lượng lớn nhỉ? Hôm nay Tần tổng cũng kéo lực lượng lớn. Người trong nợ cũ đều mang tới cả rồi. Thẩm nhị thiếu, nói chuyện phải có bằng chứng. Vậy nên trẫm đã mang theo bản dịch ghi âm, hồ sơ nhận bưu phẩm, đối chiếu bút tích bản đánh giá cũ. 6 năm trước, La Thành định gửi bản ghi âm cho ba tôi. Bưu phẩm đã bị Thẩm Hoài Nhân ký nhận thay, còn bản đánh giá đổ trách nhiệm lên Thẩm thị. Chữ ký có dấu hiệu bất thường rõ ràng. Những tài liệu này đã được nộp cho cơ quan chức năng. Tần tổng, hôm nay nếu muốn đàm phán thì nói chuyện dựa trên sự thật đi. Những thứ này chỉ chứng minh quản lý nội bộ Thẩm thị hỗn loạn, chứ không chứng minh Tần thị có vấn đề. Trẫm còn chưa nhắc đến Tần thị. Tần tổng đã vội vàng tự nhận rồi sao? Thẩm Ấn, cậu quả thực rất biết cách công kích người khác. Trẫm công kích không phải người khác, mà là cái đuôi lòi ra khi người ta chột dạ. 6 năm trước Lâm Triệu làm việc ở công ty tư vấn, có liên quan đến tiền thân của Tần thị. Trong đoạn ghi âm của La Thành có người bảo anh ta đừng xen vào chuyện. Chúng tôi sẽ điều tra xem người đó là ai. Thẩm thị thực sự muốn làm bung bét chuyện cũ sao? Thẩm tổng, làm to chuyện không tốt cho ai cả. Hiện tại dư luận của Thẩm thị vừa mới ổn định, sức khỏe của Thẩm Đồng lại không tốt, hay là mỗi bên lùi một bước? Dự án này Thẩm thị rút lui, chuyện cũ Tần thị sẽ không nhắc lại nữa. Hóa ra hôm nay không phải đến thăm bệnh, là bức cung. Đây là một lựa chọn lý trí. Phụ hoàng đã gánh nợ suốt 6 năm. Mẫu hậu đã lo lắng suốt 6 năm. Hoàng huynh đã giữ trận suốt 6 năm. Giờ khe cửa đã mở, ngươi lại bảo Thẩm gia lui sao? Tần Việt, ngươi sợ không phải chuyện cũ bung bét. Thứ ngươi sợ là chuyện cũ bị điều tra rõ ràng. Câu này chúng tôi sẽ ghi nhận là lập trường của Thẩm thị. Thẩm thị không chấp nhận trao đổi riêng tư.
Chuyện cũ tiếp tục điều tra lại theo đúng pháp luật, dự án cũng sẽ không rút lui. Các người không sợ thua sao? Thắng thua là chuyện về sau, lùi hay không là chuyện của hôm nay. Về nói với người đứng sau các người, Thẩm gia không quỳ. Cậu tưởng vài tờ giấy là có thể đánh gục tôi sao? Trẫm đã nói, hôm nay không phải để định tội, là để mở cửa, cửa đã mở. Những kẻ trốn bên trong, một kẻ cũng đừng hòng trốn thoát. Thẩm tổng, nghe nói Tần thị hẹn gặp, có phải hai bên đã đạt được thỏa thuận hòa giải? Thiếu, Thẩm thị có rút khỏi dự án không? Thẩm thị không, nợ cũ không trốn tránh, sự thật không thỏa hiệp. Thẩm gia không quỳ. Câu này có hơi hướng giống võ mồm. Ý em ấy là Thẩm thị sẽ điều tra đến cùng theo quy định pháp luật. Hoàng huynh dịch cũng được đấy. Ngậm miệng, đi thôi. Thẩm thị sẽ tiến hành rà soát lại theo luật pháp, tôn trọng kết quả điều tra, không chấp nhận bất kỳ trao đổi lợi ích cá nhân nào. Toàn bộ bằng chứng đã được nộp. Tiểu Cận có bị Tần Việt chọc tức không? Mẹ, người bị chọc tức là Tần Việt mà. Vậy thì tốt, Tiểu Cận. Phụ hoàng, Thẩm gia không quỳ. Nói hay lắm, về nhà ăn cơm. Mẹ hầm canh cho hai đứa rồi. Mẹ, bọn con vừa từ Tần thị ra mà. Vậy nên càng phải uống canh chứ. Phu nhân đã dặn dò nhà bếp thêm món rồi ạ. Chú Trần, chú lên xe từ lúc nào thế? Lúc hai cậu xuống lầu tôi đã đợi sẵn trong xe rồi. Vẫn là chú tận tâm. Hoàng huynh cuối cùng cũng nói lý rồi. Em không nói gì thì anh ăn ngon miệng hơn ấy. Tin tức từ đài chúng tôi. Hôm nay tập đoàn Thẩm thị tổ chức họp báo khẩn cấp, phản hồi cứng rắn về những nghi vấn xoay quanh cuộc gặp với Tần thị. Bọn họ hành động rồi. Tần Việt sẽ không dừng lại ở đây đâu. Nhưng ván này, Thẩm gia không lui, cũng không quỳ. Sao bọn họ còn vừa ăn cướp vừa la làng vậy? Tần Việt đẩy Lâm Triệu ra làm bia đỡ đạn rồi. Thí xe giữ tướng. Lần này nói đúng rồi đấy. Nhị thiếu gia, phu nhân nói hôm nay có thể ngài còn phải nói nhiều. Chú Trần, hai người đã mặc định rằng ngày nào em ấy cũng phải ra. Phu nhân nói người ngoài không chịu để yên, nên mới sót cho nhị thiếu gia. Giọng của Tiểu Cận là quan trọng nhất. Khủng hoảng công ty còn xếp sau giọng nói nữa. Giọng của con cũng quan trọng mà, cũng chuẩn bị cho con một hộp đây. Mẫu hậu yên tâm. Hôm nay trẫm không nói nhiều đâu, lần trước em cũng bảo thế. Xong hot search treo tận 3 ngày. Hoàng huynh quản rộng quá nhỉ. Danh tiếng cũng vang xa nữa. Nhờ phúc của em đấy. Giờ biệt danh của anh là phiên dịch viên pháp luật rồi, Tiểu Cận. Lần này Tần Việt muốn ép mọi người phải rút lui trước công chúng. Phụ hoàng cứ yên tâm dưỡng bệnh. Nhát đao cuối cùng này của hắn, trẫm sẽ khiến hắn không giữ nổi chuôi. Thẩm tổng, Tần thị cho rằng bằng chứng của Thẩm hỏi ngài phản hồi thế nào? Thẩm thị đã đến rồi. Chi bằng nói thẳng mặt với nhau đi, nếu chứng cứ không đủ. Thẩm thị có sẵn sàng công khai xin lỗi và rút khỏi dự án không? Chuyện 6 năm trước là do quy trình nội bộ của Thẩm thị hỗn loạn. Tôi chưa từng tham gia làm giả văn bản. Là ông đang bị kiện đấy. Thẩm nhị thiếu, nói chuyện phải có bằng chứng. Vậy trẫm hỏi một câu, đừng hỏi lung tung. Cái ngày La Thành gửi bút ghi âm, ông đang ở đâu? Tôi không nhớ nữa. Chuyện 6 năm trước, ai mà nhớ rõ ràng được chứ? Chúng tôi nhớ. Cùng ngày hôm đó, ông đã nhận phòng tại khách sạn ở thành phố của La Thành. Ngày thứ hai, La Thành từ chức. Ngày thứ ba, bản đánh giá bất thường kia xuất hiện. Chỉ là trùng hợp thôi. Trùng hợp một lần là khéo, trùng hợp 3 lần là cái bẫy. Thẩm thị đã nộp các ghi chép liên quan cho cơ quan chức năng. Vài tờ ghi chép đi lại không thể chứng minh bất cứ điều gì. Vậy xin hỏi thêm một câu. Trong ghi âm La Thành nói có người bảo anh ta đừng xen vào. Người đó có phải là ông không? Không phải. Lâm Triệu nói bên Tần thị sẽ bảo vệ tôi. Chỉ cần tôi đừng gặp Thẩm tổng. Tần tổng, anh nói Thẩm gia dùng cảm xúc thay cho sự thật. Bây giờ sự thật đến rồi đây. Thẩm nhị thiếu, thủ đoạn hay thật đấy. Trẫm chỉ mở cửa thôi. Người đứng sau cánh cửa là ai? Đâu phải do trẫm sắp đặt. Đó không phải là tôi. Đoạn ghi âm này không đầy đủ. Toàn bộ tài liệu đã được nộp lên rồi. Hôm nay chỉ công khai phần có thể tiết lộ. Thẩm thị sẽ không phán xét bất kỳ ai trên truyền thông, nhưng cũng sẽ không để ai dùng truyền thông định tội Thẩm gia. Lâm tiên sinh, cơ quan liên quan đã nhận tài liệu, xin hãy hợp tác điều tra. Tần Việt, nhát đao cuối cùng của ngươi chĩa sai hướng rồi. Chuyện chưa kết thúc đâu. Nợ cũ sẽ điều tra đến cùng. Dự án cũng sẽ tiến hành theo quy định. Thẩm gia không cậy mạnh, nhưng cũng đừng hòng ép Thẩm gia phải lùi bước.
À, nhị thiếu, sao ngài phát hiện ra sơ hở? Khi người ta nói dối, ánh mắt thường sẽ lảng tránh. Ý em ấy là Thẩm thị vẫn luôn phối hợp điều tra. Vậy Thẩm thị hiện tại đã chuyển bại thành thắng rồi sao? Thắng bại giao cho luật pháp, về nhà giao cho mẫu hậu. À, Tiểu Cận mệt không con? Mẫu hậu yên tâm, mau uống đi, hôm nay con nói hơi nhiều đấy. Mẹ, con cũng nói mà, sao mẹ không cho con uống? Hoàng huynh hôm nay cuối cùng cũng được ban thưởng. Ngậm miệng, uống canh của em đi, Tiểu Cận. Phụ hoàng, lần này Thẩm gia đã không lùi bước. Phụ hoàng, Thẩm gia sau này cũng sẽ không gánh tội thay kẻ khác. Được rồi, lật án cũng phải ăn no đã. Phu nhân nói tối nay tổ chức tiệc mừng công. Kết quả vẫn chưa chính thức công bố mà. Vậy thì ăn mừng một nửa trước đi. Mẫu hậu anh minh. Nước đi này của Tần Việt ngược lại đã mở ra cánh cửa nợ cũ. Tiểu Cận, con có căng thẳng không? Mẫu hậu đừng hoảng. Kẻ nên hoảng không phải là Thẩm gia. Nói dễ hiểu là kẻ nên hoảng là Tần Việt. Vậy thì tốt, uống đi. Cứ chờ thông báo trước đã. Uống xong rồi đợi. Phụ hoàng, câu ý chỉ của mẫu hậu không thể làm trái này, con ủng hộ. Tiên sinh anh minh. Chú Trần, lúc này chú không cần phải vuốt đuôi nịnh bợ đâu, thật lòng mà. Có tin tức mới, dự án cải tạo thành phố cũ 6 năm trước của Thẩm thị có diễn biến mới. Tài liệu liên quan cho thấy một số văn bản quan trọng năm đó đã có sự sai sót bất thường trong quá trình luân chuyển. Người có liên quan tên Lâm đã phối hợp điều tra. Phía dự án cho biết Thẩm thị chủ động nộp bằng chứng với thái độ tích cực. Tư cách hợp tác hiện tại không bị ảnh hưởng. Phụ hoàng, nợ cũ đã mở, sự trong sạch sẽ trở lại. Chú Trần, dọn cơm. Mẹ, nhanh vậy sao? Chuyện lớn thế này không ăn một bữa ăn mừng sao được? Chắc là mẹ đã chuẩn bị từ trước rồi đúng không? Phu nhân đã chuẩn bị sẵn 3 thực đơn. Kết quả tốt thì ăn mừng công, kết quả bình thường thì ăn trấn an, kết quả không tốt thì ăn an ủi. Nói chung là kiểu gì cũng phải ăn nhỉ. Mẫu hậu chu đáo. Đi thôi, ăn trước đã. Ha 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 ha. Cuộc gọi của Tần Việt. Nghe máy. Thẩm tổng, chúc mừng nhé. Tần tổng, lời chúc mừng này nghe không thật lòng cho lắm. Thẩm thị lần này thắng đẹp lắm, nhưng mà chuyện đã đến nước này, cả hai bên đều khó coi, chi bằng dừng lại ở đây. Chuyện của Lâm Triệu cứ để anh ta tự chịu trách nhiệm. Tần thị có thể rút lui khỏi tranh chấp dự án lần này. Thẩm thị cũng đừng tiếp tục điều tra nữa. Mọi người mỗi bên nhường một bước, thu xếp cho ổn thỏa. Đây đâu phải xin lỗi, đây là muốn cắt đứt quan hệ. Tần Việt. Thẩm nhị thiếu, đến lúc này mà ngươi vẫn nghĩ cái chúng ta cần là thứ này sao? Thế cậu muốn gì? Nỗi oan phụ hoàng gánh phải được rửa sạch, nước mắt mẫu hậu rơi phải được lau khô, Thẩm gia hoàng huynh bảo vệ phải được chứng minh sự trong sạch. Những thứ này không thể đánh đổi bằng sự nể mặt. Ngươi muốn thể diện thì phải làm theo quy định, ngươi muốn dừng lại thì đợi sự thật lên tiếng. Thẩm gia không đem sự thật đánh đổi. Thẩm Yến, cậu đừng tự dồn mình vào chỗ chết. Là ngươi tự đi vào ngõ cụt thôi. Ai dạy em dập máy thế hả? Hôm qua hoàng huynh cũng dập máy mà. Tiểu Cận nói đúng. Chúng ta không cần cái thể diện gì hết. Cái chúng ta cần là sự thật. Đúng. Lần này phải điều tra đến cùng. Em sẽ bảo pháp chế tiếp tục theo dõi. Hoàng huynh vất vả rồi. Em bớt cúp điện thoại của anh đi vài lần là anh bớt vất vả rồi. Tiểu Cận, hôm nay con lập công lớn nhất. Tiểu Yến cũng vất vả. Ông cũng vất vả rồi. Mẫu hậu hôm nay ban thưởng rất công bằng. Mẹ chỉ gắp thức ăn thôi, chứ không phải luận công ban thưởng. Cũng gần giống thế. Nhị thiếu gia, phu nhân đặc biệt hầm cho ngài. Con có không? Đại thiếu gia cũng có ạ. Thế này còn nghe được, tốt quá. Thẩm gia đã rất lâu rồi không ngồi ăn cơm cùng nhau thế này. Không còn ai phải một mình gồng gánh, không còn ai phải trốn trong phòng khóc thầm, cũng không còn ai chỉ biết im lặng khi bị dư luận chửi bới. Hôm nay những lời em nói qua điện thoại không giống lời em thuận miệng nói ra. Trẫm xưa nay nói gì đều có căn cứ. Em trước kia không như thế này. Sau tai nạn, em như biến thành một người khác vậy. Anh không biết rốt cuộc em bị làm sao,
Nhưng em đã bảo vệ Thẩm gia, bảo vệ ba mẹ, và cũng bảo vệ cả anh. Hoàng huynh, anh chỉ hỏi một câu. Em vẫn là em trai anh chứ? Tiểu Cận, Tiểu Yến, đừng đứng hóng gió nữa, vào ăn hoa quả đi con. Ngày mai, trẫm sẽ cho Hoàng huynh một câu trả lời. Được. Nhưng bây giờ vào nhà trước đã. Mẹ gọi kìa, Hoàng huynh đi trước đi. Làm bộ làm tịch ghê thật. Tiểu Cận, ăn nhiều vào. Mẹ, thế còn con, đều có phần hết. Tối nay cả nhà đều được thưởng. Chú Trần, đều có hoa quả mà. Đã đến lúc cho gia đình này một câu trả lời rồi. Quá trình rà soát dự án cũ đã khởi động, tài liệu nghi vấn liên quan đã được Thẩm thị bàn giao, bảo lưu quyền truy cứu trách nhiệm theo pháp luật, tư cách hợp tác của Thẩm thị được giữ nguyên, tạm dừng rà soát dự án liên quan của Tần thị. Thẩm gia đã lật ngược thế cờ rồi. Thẩm Quốc An gánh oan, anh hoàng đế ngầu quá, Thẩm gia không quỳ, Thẩm gia còn người, thắng rồi nhỉ? Không thể nói là thắng, Thẩm tổng nói phải đợi kết quả theo luật, nhưng bên Tần thị bị tạm dừng rồi kìa. Nhị thiếu gia tới kìa, nhị thiếu gia hôm nay có đấy không? Nhị thiếu gia, tốt, làm tốt việc của mình. Vâng, thưa nhị thiếu gia, bệ hạ hỏi. Mọi việc đều thuận lợi chứ? Gọi thêm lần nữa. Anh trừ nửa tiền thưởng cuối năm, Hoàng huynh bảo chính. Anh đây là quản lý công ty. Khác gì nhau đâu, khác nhiều chứ. Thẩm tổng, phía dự án nói phần tiếp theo mọi thứ đều làm theo quy trình, còn bên phía Tần thị, Lâm Triệu đã bị đưa đi phối hợp điều tra, giám đốc Thẩm Hoài Nhân cũng bị yêu cầu giải trình tình hình, bảo pháp chế tiếp tục theo dõi. Thế này tính là thắng chưa? Chưa tính. Sự thật vẫn phải điều tra, trách nhiệm vẫn phải định rõ. Nhưng ít nhất Thẩm gia không còn phải gánh tội thay người khác nữa. Vậy là đủ rồi. Những việc còn lại giao cho họ đi. Về nhà thôi, mẹ từ sáng sớm đã chuẩn bị cơm ở nhà rồi, ba cũng đang đợi em đấy. Được, hồi cung. Là về nhà, Tiểu Cận. Mệt không con? Về là tốt rồi. Mẫu hậu yên tâm. Trẫm không sao. Tiểu Cận. Phụ hoàng, khoảng thời gian này vất vả cho con rồi, bảo vệ gia đình. Không vất vả. Mẹ, ăn cơm trước đi. Nói nữa là mẹ lại khóc bây giờ. Em trai con hôm nay lập công lớn. Mẹ khóc một lát thì sao nào? Khóc thì được, nhưng để em ấy ăn cơm đã. Phu nhân, cơm đã dọn xong rồi. Hôm nay là tiệc mừng công. Lần này kết quả vẫn chưa hoàn toàn được định đoạt. Phu nhân nói, hôm nay mừng vì Thẩm gia đã không lùi bước. Cái này được. Tiểu Cận, ăn nhiều vào con. Canh này hầm 3 tiếng đồng hồ đấy. Sườn lần trước con khen ngon này. Thưởng Hoàng huynh. Ngày cuối cùng rồi mà em vẫn còn thưởng à? Hoàng huynh hôm nay vất vả, Tiểu Yến cũng vất vả. Mẹ gắp cho con. Hôm nay đãi ngộ tốt ghê. Đại thiếu gia cuối cùng cũng vượt qua gian khó rồi. Chú Trần, cháu xuống bếp xem canh đây. Tối qua em nói hôm nay sẽ cho anh một câu trả lời. Trẫm đã có một giấc mộng rất dài. Trong mộng có một tòa thành. Khi lửa bùng lên, trẫm đã không thể giữ được nó. Phụ hoàng không còn, mẫu hậu không còn, Hoàng huynh cũng không còn. Sau khi tỉnh lại, trẫm nhìn thấy mọi người trông rất giống họ, cũng bảo vệ trẫm y như vậy. Nên lần này không thể để mất nữa. Tiểu Cận, đó chỉ là một giấc mơ, là mơ, nhưng gia đình này là thật. Vậy nên em vẫn là Thẩm Ấn. Trước đây em không giữ được tòa thành đó. Hiện tại em muốn bảo vệ gia đình này. Mẹ. Cuối cùng cũng biết gọi mẹ rồi. Đời này con là con trai của ba mẹ, cũng là em trai anh. Nói thừa, vốn dĩ là thế mà. Phu nhân, khăn giấy đây. Tiểu Cận cuối cùng cũng trở lại rồi. Mẹ, trước kia con cũng có mất đi đâu. Hoàng huynh nói đúng. Vừa nãy em gọi anh là gì cơ? Anh. Nhưng gọi Hoàng huynh thuận miệng hơn. Không nên cười sớm như vậy mới phải. Vậy sau này tôi vẫn gọi là nhị thiếu gia hay là bệ hạ? Nhị thiếu gia. Lúc riêng tư thì tùy chú. Thẩm Ấn, câm miệng. Giờ em học được cách dùng xưng hô để ép anh rồi đấy à? Khá là hiệu quả. Ha ha ha. Thẩm tổng, các hoạt động kinh doanh của tập đoàn đã khôi phục, công tác rà soát cũng đã được khởi động lại. Tình hình bên Tần thị thế nào rồi? Nhân sự liên quan của Tần thị đang phối hợp điều tra. Thẩm Hoài Nhân tạm thời rút khỏi các công việc của tập đoàn.
Chúng ta không gây sóng gió, chỉ bảo vệ công lý. Nhị thiếu gia chào buổi sáng. Chào buổi sáng. Bệ hạ hôm nay hiện đại thế. Thưởng, ha ha ha, không được thưởng. Tiểu Cận, tối về nhà ăn cơm nhé. Vâng ạ, mẹ, tối con về nhà ăn cơm. Giỏi lắm, anh. Về nhà ăn cơm, chúng ta về nhà. Lần này không còn ngọn lửa cháy rực ở Điện Phụng Thiên, không còn ngai vàng một mình cô độc. Chỉ có một mái nhà rực sáng ánh đèn, và còn có người đang đợi tôi về nhà ăn cơm.